Xin chào mọi người, hôm nay là một ngày vô cùng đặc biệt của Vân Anh Limousine với sự kiện rất lớn. Đó chính là buổi lễ ký kết mua 250 xe, trong đó có 200 xe cung điện và 50 xe trung chuyển. Với chiến lược phát triển để phục vụ và mang đến dịch vụ vận tải hành khách tốt nhất đến tất cả người dân trên địa bàn tỉnh Thanh Hóa. Trong sự kiện lần này, Vân Anh rất vinh dự khi có sự góp mặt của 30 cơ quan thông tấn, báo chí trung ương và địa phương như báo điện tử Chính phủ, Đài truyền hình Thanh Hóa, báo Thanh Hóa, báo Thanh niên, báo Thanh tra, báo Nhà báo và Công luận, báo điện tử Dân trí, báo điện tử VN Express và báo tạp chí Thương hiệu và Pháp luật cùng các trang báo khác. Qua đó, ta thấy được rằng sự phát triển mạnh mẽ của Vân Anh Limousine trong những năm trở lại đây không chỉ được truyền thông trong tỉnh Thanh Hóa ủng hộ mà còn được truyền thông tại Hà Nội và thành phố Hồ Chí Minh quan tâm để đưa tin. Điều đó minh chứng cho sự phát triển và uy tín của Vân Anh Limousine đã lan rộng khắp cả nước để nâng tầm ngành dịch vụ vận tải hành khách tại Thanh Hóa nói riêng và Việt Nam nói chung. Và Tùng sẽ cập nhật thêm về sự kiện lần này trong những video tiếp theo. Xin chân thành cảm ơn quý khách hàng đã luôn đồng hành cùng Vân Anh Limousine.